Xưa nay nhân loại vẫn luôn tìm kiếm sự sống ngoài trái đất, nhưng cho đến nay chúng ta vẫn chưa tìm thấy câu trả lời tích cực nào về điều này. Sự sống ngoài trái đất có thực sự tồn tại hay không? Sao khoa học phát triển đến như vậy mà không tìm thấy? Phải chăng sự sống ngoài trái đất không tồn tại theo cách nghĩ của chúng ta, mà theo một hình thức hoàn toàn khác, nên chúng ta không tìm thấy? Tại đây chúng ta thử tìm hiểu sự sống ngoài trái đất theo một hướng tư duy khác. Hãy bắt đầu từ một câu chuyện vào những thập niên 50 của thế kỷ trước. Người dự thi khinh khí cầu này không ngờ rằng đây lại là lần chia tay kéo dài đến mấy chục năm. Theo một số nhà khoa học nhìn nhận, cùng tồn tại với thế giới vật chất chúng ta, đồng thời cùng lúc cùng chỗ có tồn tại những thế giới song song khác. Khi không gian bị uốn cong, hai thế giới có thể tiếp xúc với nhau. Tại chỗ tiếp xúc hình thành một cổng giao tiếp sang thế giới bên kia mà người ta gọi là lỗ sâu. Người đi vào lỗ sâu sẽ biến đổi một cách toàn diện để phù hợp với thế giới bên kia, nên có thể sinh tồn ở bên đó. Thế giới song song ấy trông như thế nào? Đó có phải là tiên giới mà chúng ta vẫn nói tới? Trong thế giới song song ấy có những con người có trí tuệ cao cấp, có những sinh vật muôn màu muôn vẻ tương tự như ở thế giới chúng ta, nhưng tồn tại theo một cách khác. Bởi vì vật chất cấu thành nên thế giới đó khác với vật chất ở chúng ta. Điều này tương tự như các hạt vi mô được khảo sát trong cơ lượng tử, không tuân theo các định luật cơ học cổ điển của Newton. Thế giới khác nhau, tồn tại vật chất cũng khác nhau. Dĩ nhiên khái niệm về thời gian ở đó cũng hoàn toàn khác, nên những người đến đây loay hoay trong chốc lát, nhưng khi trở về thế giới chúng ta đã nhiều năm trôi qua. Trong lịch sử cũng ghi chép lại rất nhiều trường hợp mất tích kỳ lạ của tàu thủy, máy bay, khinh khí cầu ở khắp nơi trên thế giới. Khi họ trở lại thì đã vài năm, vài chục năm, thậm chí hàng thế kỷ đã trôi qua, nhưng họ chỉ thấy rằng mới trong chốc lát. Khoa học của chúng ta là dựa trên nền tảng phải kiểm chứng được mới công nhận, còn không kiểm chứng được thì chỉ được xem là giả thuyết. Những sự kiện trên đã có nhiều giả thuyết giải thích. Giả thuyết được cho là hợp lý nhất là họ đã đến một thế giới song song gần với chúng ta. Tuy nhiên, khoa học ngày nay không cách nào kiểm chứng được giả thuyết này nên vẫn không công nhận, mà chỉ lưu truyền như những chuyện phù phiếm giải trí cho những ai thích chuyện lạ giữa đời thường. Đương nhiên, những người lạc sang thế giới song song là do một sự tình cờ. Vậy, có cách nào để chúng ta chủ động đến thế giới song song không? Dĩ nhiên là có hai cách. Nếu chúng ta có một con tàu vũ trụ mà có thể thu nhỏ bằng kích thước của một vi hạt neutrino, tạm gọi đó là tàu siêu vi, con tàu ấy đưa chúng ta đến thế giới song song. Hãy tiến vào một hạt cát bên bờ sông này. Cũng nhắc lại rằng neutrino là vi hạt nhỏ nhất mà chúng ta biết đến hiện nay. Nó nhỏ đến mức độ có thể đi xuyên qua một tấm sắt có bề dày từ mặt trời đến trái đất. Do quá nhỏ nên nó dễ dàng đi qua các khoảng cách giữa các nguyên tử sắt mà không bị cản trở nào. Tiến vào trong hạt cát, chúng ta sẽ thấy giữa các nguyên tử oxy và silic là khoảng không gian mênh mông như vũ trụ bên ngoài. Tiến gần hơn nữa sẽ phát hiện rằng các điện tử quay quanh hạt nhân nguyên tử trông giống như các hành tinh quay quanh mặt trời. Tàu siêu vi này bay trong không gian giữa các nguyên tử cũng giống như tàu vũ trụ của thế giới chúng ta đang bay đến các hành tinh xa xôi trong hệ ngân hà. Tàu siêu vi đáp xuống một hành tinh giống như trái đất. Ở đó chúng ta lại thấy có cả một thế giới sinh động, non xanh, nước biếc, có con sông uốn lượn qua rừng nhiệt đới đầy màu sắc. Lại tiến nhập vào một hạt cát ở ven sông, lại phát hiện rằng ở trong hạt cát đó cũng là một không gian vũ trụ rộng lớn. Ở đó có các hành tinh giống như trái đất chúng ta. Trên bề mặt hành tinh đó lại có non sông nước chảy và những bãi cát. Cứ như vậy chúng ta đi mãi và thấy rằng vũ trụ này là vô cùng vô tận. Không chỉ là hạt cát mà tất cả vật chất, kể cả thân thể người cũng đều có cấu trúc như vậy. Qua đó có thể thấy rằng các hạt vật chất nhỏ hơn phân tử cấu tạo thành một thế giới song song gần với chúng ta nhất, đồng thời tồn tại cùng lúc cùng chỗ với thế giới chúng ta, nhưng chúng ta không nhìn thấy cũng như không cảm nhận được. Từng tầng vật chất vi mô kết cấu thành từng tầng các thế giới song song,
Vật chất vi mô càng nhỏ thì tầng của thế giới song song ấy càng cao. Bằng con tàu siêu vi nói trên thì trình độ khoa học hiện nay của chúng ta không thể nào chế tạo được, nếu không muốn nói là vĩnh viễn không bao giờ. Nhưng con người vẫn luôn mang hoài bão là nhìn thấy, thậm chí tiếp xúc với thế giới song song, nên có người đã tìm kiếm một phương thức khác. Đó chính là tu luyện trong chính pháp. Vậy tại sao tu luyện lại đạt được điều ấy, trong khi khoa học hiện đại không cách nào thực hiện được? Bởi vì môn tu luyện là một lĩnh vực khoa học không phải do nhân loại phát minh ra, đó là lĩnh vực khoa học của các sinh mệnh cao cấp ở các thế giới song song truyền cho con người, cho những ai thực sự muốn đến thế giới của họ. Các môn tu luyện trong quá khứ yêu cầu phải thoát ly thế tục, đoạn tuyệt với thế gian để giữ được một tâm hồn thanh tịnh mà tu lên, nên họ phải tu luyện trong núi sâu, rừng già, trong chùa, trong tu viện. Hiện nay Pháp Luân Đại Pháp, còn gọi là Pháp Luân Công, đang hồng truyền trên khắp thế giới. Pháp môn này tu luyện giữa đời thường, không yêu cầu phải cách ly với xã hội, vẫn sống, sinh hoạt, làm việc bình thường, hoàn toàn phù hợp với cuộc sống của con người xã hội hiện đại. Người tu luyện Pháp Luân Đại Pháp vẫn đối mặt với các mâu thuẫn giữa con người trong công việc và cuộc sống, không tránh né các cám dỗ về danh, lợi, tình cũng như các chủng dục vọng thường ngày. Nếu ai có thể kiên định giữ vững được nguyên lý tu luyện chân, thiện, nhẫn thì người ấy thật xuất sắc và kết quả nhận được sẽ vô cùng to lớn. Khi tu luyện đến một cảnh giới xác định, người tu luyện thông qua con mắt thứ ba ở thể tùng quả có thể nhìn thấy được thế giới song song mà họ đã tu luyện đến đó, cũng có thể tiếp xúc được một cách hết sức thực tại. Đó là những thế giới song song được cấu thành từ những vật chất siêu nhỏ, nên những sinh mệnh ở đây hoạt động không theo quy luật ở thế giới vật chất của chúng ta. Vật chất càng nhỏ thì kết cấu thế giới ấy càng tinh mỹ, càng cao. Các thế giới song song cùng đồng thời tồn tại cùng lúc cùng chỗ với thế giới chúng ta và có thể trùng điệp qua thân thể người chúng ta mà chúng ta không cảm nhận được, giống như các phân tử oxy khi hít vào phổi sẽ đi vào máu để nuôi cơ thể, nhưng chúng ta không hề cảm thấy được. Nên có thể nói rằng các sinh mệnh cao cấp ấy ở ngay bên cạnh chúng ta, nhưng chúng ta không hề hay biết. Khi một người làm điều xấu, có thể không ai nhìn thấy, nhưng các sinh mệnh cao cấp thấy hết sức rõ ràng. Thậm chí chúng ta nghĩ gì họ cũng đều biết. Không phải ngẫu nhiên mà người xưa giảng rằng trên đầu 3 thước có thần linh, có lẽ là như vậy. Cũng có những ý nghĩ chợt lóe lên trong đầu não của một người mà họ không biết đến từ đâu. Cũng có thể là người ấy đã nhận được một tín hiệu mang thông tin đến từ một thế giới song song nào đó. Từ xưa đến nay vẫn có nhiều ghi chép về những trường hợp như thế. Tuy nhiên, khoa học hiện nay không cách nào kiểm chứng được, nên không thừa nhận, chỉ xem đó là câu chuyện trong thần học hoặc do tưởng tượng của con người. Thực ra, đây là phương thức duy nhất để con người có thể du hành đến thế giới song song.